su su. Mẹ làm kiểm tra an ninh xong rồi nè. Giờ đi với Út vô ngồi đợi máy bay. Đây là phòng chờ nha. Mẹ sẽ lên máy bay ở cửa số 5. Thấy không? Rồi, đó rồi, giờ ngồi đợi nè. Hồi nãy đi qua cửa an ninh là phải lột hết, mẹ lột hết. Giày mẹ cũng phải lột nha. Rồi đồng hồ cũng phải lột nha. Xong rồi á hả, nói chung là tất tần tật phải bỏ lên hết. Giờ mẹ với Út ngồi đi đợi máy bay nè. Tới giờ chừng nào lên máy bay á hả, quay tiếp cho Su coi nha. Rồi giờ đứng chờ chuẩn bị lên máy bay nha. Đây đã tới cửa máy bay rồi nha. Nè, Su thấy cái dép màu xanh không? Đó là cái cửa máy bay đó. Giờ đi từ đầu đến cuối là không? Nè, cái chị tiếp viên xinh đẹp chưa? Airport. Thank you. Dưỡng khí tự động rơi xuống từ trần khoang khách và trong phòng vệ sinh. Quý khách giữ nguyên vị trí của mình, kéo và giật mạnh mặt nạ gần nhất để có dưỡng khí. Đặt mặt nạ lên mũi và miệng, thở bình thường, tròn dây qua đầu và siết chặt dây giữ mặt nạ. Quý khách đeo mặt nạ cho mình trước, sau đó trợ giúp trẻ em hoặc khách đi cùng. Oxygen masks in cabin and toilets would drop automatically from the ceiling if they're needed. Please remain in your seat. Reach up and firmly pull the mask down to activate the oxygen flow. Place the mask over your nose and mouth and breathe normally while securing the elastic band around your head. Only when your mask is secured should you assist children or fellow passengers. Quý khách không được mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của tiếp viên hoặc không phải trường hợp khẩn cấp. You are requested not to open the aircraft door without cabin attendants requirements or not in case of emergency. Trong trường hợp khẩn cấp, hệ thống đèn thoát hiểm sẽ bật sáng, dẫn quý khách tới cửa thoát hiểm. In the event of emergency, the escape path marking lights will come on to guide you to the exit. Tại mỗi cửa thoát hiểm đều có các đèn bảng hiệu lối thoát hiểm. Trong khoang khách có 8 cửa thoát hiểm, 2 cửa ở phía trước, 4 cửa ở giữa, 2 cửa phía sau. Quý khách vui lòng chú ý cửa thoát hiểm gần nhất đối với mình. Xin lưu
lưu ý, cửa thoát hiểm gần nhất có thể ở phía sau vị trí ngồi của quý khách. In the cabin, there are 8 exits, 2 at the front, 4 at the middle, and 2 at the rear. The exit line signs located in the ceiling at each exit area and door frame. Please take a few seconds to familiarize yourself with the nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you. Trường hợp hạ cánh khẩn cấp xuống nước, áo phao được để trong túi phía dưới ghế hoặc ngăn chứa cạnh ghế. There is a life jacket stored in a pouch underneath or between seats. Sử dụng bằng cách lấy áo ra khỏi túi, mặc tròn qua đầu, thắt chặt dây áo quanh eo. In case of water evacuation, remove the life jacket from the pouch, put it over your head, and secure the tapes firmly around your waist. Quý khách không được làm phồng áo khi ở trong máy bay. Tại cửa thoát hiểm, quý khách làm phồng áo bằng cách giật mạnh thẻ đỏ hoặc thổi vào miệng van. Do not inflate it while you are inside the aircraft. The life jacket must only be inflated by pulling down sharply the red tab when you are at the exit. Từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đà Nẵng. Thời gian bay đến sân bay quốc tế Đà Nẵng dự định là 1 giờ. Xin cảm ơn và kính chúc quý khách một chuyến bay tốt đẹp. Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTerm Alliance, Captain Nguyễn Hoàng Tuấn Anh, Purser, and crew members would like to welcome you on board our Airbus A321 flight number VN102 from Ho Chi Minh City to Da Nang. Our estimated flying time to Da Nang is 1 hour. Thank you and enjoy your flight. Cabin crew to cabin and colleague will take order. Thưa quý khách, chúng tôi sẽ giảm ánh sáng trên máy bay để cất cánh. Quý khách có thể sử dụng công tắc đèn đọc sách ở phía trên ghế ngồi của mình. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we will shortly dim the main cabin lights on takeoff. The reading light will not located above your seat. Thank you. Cabin crew, be served for takeoff. Thank you.
xuống máy bay rồi nè, giờ đi lên xe buýt vô sân bay.